Trời ơi, quán nem chả ngon nhất Quy Nhơn đây rồi. Ai về Tuy Phước ăn nem, ghé qua Hưng Thạnh mè xem tháp chàm. Nem chả chợ huyện Tuy Phước là nổi tiếng ngon nhất Bình Định. Này đã có mặt tại Quy Nhơn. Quán Olala này là mình ăn ở Tuy Phước, ngay trong làng nem chợ huyện luôn. Bây giờ là chi nhánh ở dưới Quy Nhơn rồi, thì du khách tới Quy Nhơn cũng dễ dàng thưởng thức đặc sản Bình Định hơn. Mình khuyên các bạn là nên gọi một set nem chả nha, cho khoảng 2-3 người ăn á. Có đầy đủ nem nướng, chả, thịt nướng, bánh hỏi, tré, bò lá lốt. Còn món này nè, tré bò, nhất định phải thử nha, lẹ lẹ mà ngon á. Bây giờ là phải làm một cuốn lụm liền chứ đói quá rồi. Cái nước sốt này nè, xuất sắc luôn. Lấy bánh tráng cuốn rồi chấm vô là tét nách. Có thể dùng nước sốt này ăn muốn thịt nướng được luôn nha. Nem chua ở đây cũng ngon lắm nha, nhưng vị sẽ hơi ngọt với nhiều người. Không gian ở đây khá thoáng, trang trí đơn giản nhưng cảm giác thì dễ chịu. Buổi tối mà ngồi đây là gió mát lắm đó nha. Địa chỉ thích để trên màn hình nha.